Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay nhà Sương làm cái món xà lách trộn rau củ. Đôi khi mình ngán thịt cá thì mình đổi cái khẩu vị với cái món xà lách trộn rau củ này, vừa ngon lại vừa giàu dinh dưỡng cho bữa cơm. Mời các bạn xem và thực hiện với mình hen. Đây là cải bó xôi, còn có cái tên gọi khác là rau chân vịt nha các bạn. Rau này rất là xanh đậm, mình mua lựa những cái lá non như thế này ha, mà thấp như thế này nè là cải của mình nó ngon ha. Cải này rất nhiều chất sắt, cải này ăn rất tốt cho những người thiếu sắt ha. Ở đây thì mình mua khoảng 300g nha các bạn. Rau này mình rửa sạch với nước muối rồi ha, giờ mình mang đi cắt ha. Ở đây mình có 10g nấm mèo nha các bạn. Nấm mèo mà còn có cái tên gọi khác là mộc nhĩ ha. Mình đi chuẩn bị một cái chén, mình cho nấm mèo vào, mình chế nước, mình đổ, mình ngâm nước ha, 10 đến 15 phút ha, cho nấm nó mềm ra. Sau 15 phút nấm của mình giờ nó đã nở ha. Các bạn cho vào đây tí xíu muối ha, để mình rửa lại cái phần nấm của mình cho nó sạch ha. Mình rửa lại 3-4 nước nha các bạn, cho thiệt sạch nha. Nấm mèo mình cắt bỏ cuống, cắt miếng vừa ăn ha. Giờ mình cắt nấm kim châm ha, mình cắt bỏ cái phần gốc. Các bạn tách nấm ra như thế này rồi mình mang ra đi ngâm ha. Mình cho vào, mình ngâm nước ha các bạn. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê muối, mình ngâm trong vòng 5 phút. Rồi mình rửa lại với nước 3 lần cho sạch ha. Mình tách thêm như thế này nè các bạn. "30g mè trắng mình rửa sạch, mình cho vào cái rây ha, mình lấy cái muỗng mình khuấy như thế này, mình rửa để cho nó sạch cái bụi bẩn ha. Rồi mình để ráo nha các bạn. Mình đổ mè vào chảo để mình rang ha các bạn. Mình rang, mình để nhiệt độ khoảng 600 ha. Mình rang cho cái phần mè của mình nó khô và nó vàng tới. Phần mè của mình sau 3 phút mình rang nó đã vừa vàng tới nè các bạn. Đến lúc này nó đã bốc cái mùi thơm lên ha. Mình để rồi mình tắt bếp. Mè của mình sau 3 phút mình rang, bây giờ nó đã vừa vàng tới nè các bạn, nó đã bốc cái mùi thơm lên ha.
Lúc này mình tắt lửa ha, nhưng mà mình vẫn rang nha các bạn, trong cái chảo để nó có cái độ nóng á, nó vàng thêm tí xíu nữa ha, thì mè của mình nó sẽ ngon hơn ha. 3 quả trứng gà ta mình cho vào nồi, mình chế nước vào để mình luộc ha. Trứng mình luộc khoảng 8 phút, trứng chín mình vớt ra ha. Rồi mình mang đi bóc vỏ ha. Trứng mình cắt nhỏ, nhìn lòng đào trứng sền sệt ngon quá ha các bạn. Mình trụng rau ha. Mình cho vào nồi 700ml nước và nửa muỗng cà phê muối nha các bạn. Mình để cho nước thiệt sôi ha. Rồi mình cho cái phần nấm kim châm vào. Mình trụng nhanh trong vòng 1 phút để cho cái phần nấm của mình nó chín á, rồi mình vớt ra ha. Nấm mèo mình cũng làm tương tự, chính mình vớt ra. Mình trụng nhanh tay ha, mình cho vào, mình trở qua trở lại, vừa chín tới là mình vớt ra liền ha các bạn. Để cải vẫn giữ được cái màu sắc, độ giòn, xanh ngon ha, và những vitamin dưỡng chất cần thiết trong rau ha. Để rau đây cho ráo nước mình đi pha nước sốt ha. Tỏi thì mình cắt nhuyễn để làm nước sốt nha các bạn. Ớt thì mình cũng làm tương tự giống vậy ha, mình cắt nửa trái mình cắt nhuyễn, còn nửa trái thì mình cắt lát ha. Ớt này để cho cái màu nó đẹp chứ nó không có cay nha các bạn, nó chỉ the thế thôi. Cách làm nước sốt mình pha theo tỷ lệ ha. Ớt mình cho 1 muỗng, tỏi 1 muỗng, mè rang 2 muỗng, bột ớt Hàn Quốc mình dùng hiệu này ha, 2 muỗng luôn. Nước tương Maggi 2 muỗng. Giấm nuôi mình nấu lên để nguội mình dùng 2 muỗng luôn ha. Một ít muối và đường. Và 2 muỗng dầu ô liu mình đã làm nóng ha. Rồi mình khuấy tan cái hỗn hợp nước sốt này nha. Rau của mình đã ráo, giờ mình đi trộn ha. Các bạn chuẩn bị một cái tô lớn ha, mình cho cái phần rau vào ha, rồi mình cho cái phần nấm mèo và nấm kim châm vào luôn ha, rồi mình cho luôn cái phần trứng đã cắt nhỏ vào luôn, rồi mình tưới cái phần nước sốt vào ha các bạn. Mình đánh đều lên rồi mình tưới cái phần nước sốt vào, mình tưới đều lên cái phần rau ha, cái phần trứng để cho cái
phần nước sốt của mình nó thấm đều vào trong rau và nấm của mình ha các bạn. Lúc này các bạn trộn nhẹ tay ha. Và các bạn cho thêm cái phần ớt xóc lát vào luôn. Mình trộn lên cho nó đều và nó thấm nước sốt nha các bạn. Những vài bước đơn giản như này mình đã có ngay một cái tô rau nhìn trông ngon và hấp dẫn ha. Bây giờ mình múc ra để thưởng thức nữa là xong ha. Đây là món salad mình đã trộn xong ha. Giờ mình thử ha các bạn. Nấm và cải nó có cái độ giòn và nó hòa quyện cùng cái nước sốt mè rang á các bạn. Nó có cái vị chua nhẹ mà béo béo của cái mè rang, nó thơm lắm. Cái vị nó rất ngon và rất là vừa ăn luôn á. Món ăn này không chỉ ngon mà tốt cho sức khỏe mà nó có rất đầy đủ chất dinh dưỡng và nó phù hợp cho các bạn sợ tăng cân ha. Chúc các bạn làm thành công. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.